Máy bay tiếp tục rơi, không quân Hoa Kỳ đã đình chỉ bay trong một ngày. Theo thông báo của Không quân Hoa Kỳ, tất cả đơn vị phải tiến hành kiểm tra đánh giá an toàn máy bay trong vòng một ngày sau hàng loạt vụ tai nạn chết người gần đây, bao gồm máy bay vận tải C-130 của lực lượng không quân vệ binh quốc gia Hoa Kỳ đã rơi gần bờ biển bang Georgia, khiến 9 binh sĩ thiệt mạng vào ngày 2 tháng 5. Đài CNN dẫn lời Tham mưu trưởng Không quân Hoa Kỳ David cho biết các đơn vị phải tiến hành đánh giá an toàn kể từ lúc ra thông báo và hạn chót là ngày 21 tháng 5. Riêng những đơn vị tham chiến tại những nơi như Iraq, Syria và Afghanistan tạm thời được miễn thi hành lệnh này, nhưng cũng phải tiến hành kiểm tra, đánh giá an toàn vào thời điểm phù hợp. Theo CNN, ít nhất 27 binh sĩ thiệt mạng trong vụ tai nạn rơi máy bay quân sự trong tình huống không tham chiến trong năm 2018.